Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trải qua vô số vòng đấu, danh sách các thí sinh lọt vào top 16 đã có tên gần hết trên bảng vàng. Duy chỉ có tên thí sinh cuối cùng trong vòng này là còn để trống. Và trận đấu cuối cùng trong vòng loại chung kết này chính là cuộc đối đầu giữa Long Hạo Thần và Vương Nguyên Nguyên. Giống như Dạ Hoa đã tính toán, để lấy được vị trí cuối cùng của top 16 không phải là điều dễ dàng. Hiện tại, trận đấu của cả hai chính thức bắt đầu. Trọng tài vừa hô lên, Vương Nguyên Nguyên nháy mắt đã xông tới trước mặt Long Hạo Thần. Linh lực màu bạc dâng lên khiến làn da nàng lóng lánh một tầng quang mang bạc. Ngũ giai, dịch thái linh lực, Long Hạo Thần trong lòng thầm giật mình. Đây là lần đầu tiên nàng lộ ra thực lực ngũ giai, không biết là nàng ẩn giấu thực lực hay vừa mới đột phá. Cách Long Hạo Thần chưa tới 10 thước thì nàng mạnh dẫm chân trái, cả người phóng lên cao, thuẫn bài nặng nề bay lên thẳng chém xuống đầu Long Hạo Thần. Bộ dáng hung ác nào có nửa điểm như nữ tính, so với nam chiến sĩ còn dữ dằn hơn. Long Hạo Thần ở phía đối diện, tay trái nắm một tinh khiết khiên, tay phải cầm hỏa kiếm mạnh mẽ, sử dụng kỹ năng đột kích đối chọi lại. Vương Nguyên Nguyên một đòn không trúng, sắc mặt hung dữ không biến đổi, kiếm lớn trên tay nàng lần nữa tìm đến Long Hạo Thần tiếp tục công kích. Tiếng vang xé rách không khí từ vũ khí của nàng phát ra tựa như tiếng tử thần thở dài, khiến người xem không khỏi kinh sợ. Cả người Long Hạo Thần ngã ngửa ra sau, thắt lưng tựa như gập lại, thuẫn bài của Vương Nguyên Nguyên mang theo tiếng rít xẹt qua đỉnh đầu hắn. Trong khoảnh khắc này, chân phải của Long Hạo Thần dẫm trên đất, ngay lập tức lá chắn trùng kích, tinh thiết khiên nhanh chóng phản kích một đòn kia của Vương Nguyên Nguyên. Thế nhưng khi hai có lực lượng đồng thời va chạm, Long Hạo Thần bay ra xa hơn trăm mét, trên mặt có chút sắc sát, chấn động vừa rồi khiến tinh thiết khiên trong tay hắn vỡ thành từng mảnh. Qua mấy lần thử, hắn coi như đã có chút hiểu biết về Vương Nguyên Nguyên. Đột nhiên, trên thân hỏa kiếm lóe kiếm quang chói mắt, phốc một tiếng đâm vào mấy thuẫn bài của Vương Nguyên Nguyên. Diệu Nhiệt chạm chuẩn xác trong ba bóng dáng tìm ra ảnh thật của thuẫn bài, phát ra tiếng va chạm kịch liệt. Lần này lại là Vương Nguyên Nguyên chịu thiệt. Ngay sau đó, Long Hạo Thần trong tay hỏa kiếm và thiết trọng kiếm đều nhiễm vầng sáng vàng. Hắn sử dụng lúc này chính là kỹ năng thiên sứ chúc phúc mấy ngày vừa rồi được Dạ Hoa dạy cho. Tuần Bạch Nhật, Thiểm Điện Thứ, hai thanh trọng kiếm đồng thời bạo phát, 10 đạo kiếm quang sắc bén vô cùng hướng về phía Vương Nguyên Nguyên đâm tới. Diệu Nhiệt chạm trầm trọng, hữu lực ép nàng lùi đến không thể lùi, mà ngay lúc này, đấu sát toàn viên kiếm của Long Hạo Thần đột nhiên bạo phát. Vương Nguyên Nguyên có thể nổi bật trong đám chiến sĩ, tất nhiên kỹ năng không chỉ có như vậy, hai tay cầm thuẫn bài, hai chân chạm đất, cả người tựa như con quay khổng lồ xoay tròn tại chỗ. Quang mang bạc chói mắt trong phút chốc bao trùm thuẫn bài trong tay cô, kỹ năng toàn khiên liệt không kích ngay lập tức được Vương Nguyên Nguyên phát động. Tình cảnh trước mắt thật là tráng lệ, Long Hạo Thần và Vương Nguyên Nguyên, một người trên không trung xoay tròn chém, một người trên mặt đất xoay tròn ngăn cản. Linh lực màu vàng và bạc điên cuồng bạo phát đấu đá lẫn nhau, cường đại phản chấn khiến ngay cả trọng tài cũng không thể tới gần để tùy thời chen vào. Những thí sinh dưới đài quan sát cùng những vị giám chính ngồi trên cũng không thể rời mắt. Trận đấu này khiến bọn họ đứng ngồi không yên. Sau khi va chạm kịch liệt, cả hai đồng dạng bị bắn ra xa, nhưng dù là vậy, Nguyên Nguyên nhờ vào kịch liệt không pháo cộng thêm toàn thiên liệt không kích đã đánh bại đấu sát toàn viên kiếm của Long Hạo Thần. Về phương diện tiêu hao, Long Hạo Thần có thể chất quang minh chi tử, so với nàng thì đỡ hơn nhiều. Từ việc hắn có thể duy trì thiên sứ chúc phúc là đoán được. Ngươi là chân giới kỵ sĩ, Vương Nguyên Nguyên vẻ mặt nghi hoặc nhìn Long Hạo Thần. Long Hạo Thần hơi lắc đầu nói, thủ hộ, trường giới ta đều biết chút ít. Xem ra, đánh bình thường thì ta không phải đối thủ của ngươi, nhưng mà ta sẽ không nhận thua, ta phải dùng toàn lực, ngươi cũng triệu hoán tọa kỵ đi, bộ trang bị rác rưởi của ngươi không thể đối kháng với cự linh thần thuẫn của ta. Vừa nói, nàng vừa lật tay trái, lấy ra mấy viên bảo thạch, không chút do dự, nhét bảo thạch vào mấy lỗ thủng của thuẫn bài. Ngay sau đó, trên thuẫn bài bắt đầu tản ra quang mang vàng ròng vô tận, uy nghiêm và cao ngạo. Khí thế uy nghiêm cao ngạo đó tựa như quân vương thống trị cả đế quốc, khí thế của nó dày đặc, dường như đã trải qua vô số quang huy lịch sử. Long Hạo Thần trực giác vượt xa người thường, hắn rõ ràng có thể cảm giác được. Lúc này, Vương Nguyên Nguyên thân thể ẩn chứa linh lực mạnh mẽ sắp bùng nổ, tùy thời đều có thể một kích chí mạng. Hào quang chợt lóe, Hạo Nguyệt đã xuất hiện trước mặt hắn. Nhìn đến Hạo Nguyệt tam đầu, Vương Nguyên Nguyên mắt chợt sáng lên, nàng biết đây mới là lúc Long Hạo Thần hoàn toàn phát huy sức mạnh. Đến đây thì cũng hết tập 41 Thần ấn vương tọa. Cuộc đối đầu của cả hai sẽ tiếp diễn như thế nào? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha.